Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Cuộc chạy đua vũ trang giữa các nước vẫn đang nóng lên hơn bao giờ hết. Trung Quốc tiếp tục khiến nhiều nước choáng váng khi tuyên bố áp dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để sản xuất khí tài quân sự 4.0, tiến đến sở hữu vũ khí tối thượng, xóa sổ mục tiêu cách 200 km chỉ trong một giây. Đó là gì? Trong khi đó, Nga và Ấn Độ bắt tay hợp tác quốc phòng giao dịch hàng loạt đơn hàng khí tài khủng. Đáng chú ý, Nga thân Trung Quốc, Ấn Độ lại là đồng minh của Hoa Kỳ. Cục diện này có gì đáng ngờ? Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cũng mạnh tay xuống tiền, mua hẳn 80 tiêm kích Rafale bên cạnh thương vụ mua máy bay hủy diệt F-35 từ Mỹ. Một số tin tức đáng chú ý khác. Phương Tây lo ngại Taliban âm thầm tàn sát trả đũa người thuộc chính quyền Afghanistan cũ. Nga tố Ukraine không tự giác thực hiện hiệp ước Pháp-Đức vô trách nhiệm. Belarus trao công hàm phản đối máy bay quân sự Ukraine xâm phạm không phận. Tại Ý, những người chưa tiêm chủng sẽ không được đến rạp chiếu phim nhà hàng. Nước này cũng đang chạy đua với thời gian để kiểm soát lũ lụt tránh nguy cơ bị xóa sổ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 5 tháng 12, tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng gọi tắt là SCMP trích nguồn một tờ báo nghiên cứu của Hải quân Trung Quốc, trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng đặc biệt của việc đẩy mạnh nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong lĩnh vực quân sự. Theo các nhà nghiên cứu Hải quân nước này, trong tương lai không xa, AI chắc chắn sẽ vượt trội hơn con người trong việc đưa ra các chiến thuật tác chiến trong chiến tranh hiện đại. Hiện tại, Bắc Kinh đã phát triển thành công dòng súng ngắn nhỏ nhưng có vỏ dựa trên AI, mà Trung Quốc tự hào là ngay cả Mỹ và Nga cũng chưa chắc sở hữu bảo bối này. Nguyên mẫu của vũ khí được phát triển bởi nhóm nghiên cứu dẫn đầu bởi giáo sư Yang Xiao tại Đại học Kỹ thuật Hải quân ở Vũ Hán. Khẩu súng này có chiều dài là 12 cm, chứa 3 cuộn dây đồng chạy bằng pin nhằm tạo ra trường điện từ để đẩy viên đạn đi. Do được gia tốc bằng trường điện từ nên động năng của viên đạn sẽ đạt xấp xỉ là 150 joule, đủ để hạ gục mục tiêu chỉ trong một phát bắn và thậm chí là có thể phá nát các vật cản dây hoặc kiên cố xe thiết giáp. Tuy vậy, khẩu súng này có thể được tùy chỉnh tăng hoặc giảm động năng của viên đạn bằng cách thay đổi trường điện từ và do đó nó có thể gây chết người hoặc vô hiệu hóa đối phương. Vào tháng trước, bà Giang cho biết sẽ không có cách nào để đạt được hiệu suất 150 joule nói trên nếu không sử dụng AI trong quá trình thiết kế. Cụ thể, theo bà, nếu sản xuất theo thông cách thường, khẩu súng nói trên chỉ có thể đạt từ 50 đến 70 joule. Tuy nhiên, sự có mặt của AI đã thay đổi cuộc chơi. Được biết thì khẩu súng này chưa được chào bán ngoài thị trường và cần phải được nghiên cứu thêm. Hiện tại, danh hiệu quán quân súng ngắn mạnh nhất thuộc về khẩu GR1 Anvil, trị giá 3.750 đô la, được phát triển bởi công ty Alphalab Labs có trụ sở tại Los Angeles, Mỹ. Tuy nhiên, động năng của viên đạn theo ước tính chỉ là 85 joule, khá yếu so với khẩu Made in China nói trên. Khác với một khẩu súng thông thường, việc thiết kế và sản xuất súng điện từ là rất khó vì nó phải kết hợp nhiều yếu tố khác nhau. Một trong số đó là tạo ra và duy trì một trường điện từ đủ lớn. Đây cũng là vấn đề mà Hải quân Mỹ đã gặp phải khi phát triển pháo điện từ. Tuy nhiên, với AI, có vẻ mọi thứ sẽ dễ dàng hơn nhiều. Sau nhiều lần tự tối ưu hóa thiết kế, AI sẽ cho ra những kết quả mà con người không nghĩ tới. Sắp tới, việc phát triển pháo điện từ tích hợp AI sẽ là ưu tiên hàng đầu của Bắc Kinh, khi mà giờ đây Hoa Kỳ đã đình chỉ dự án này do quá tốn kém. Nếu thành công, Trung Quốc có thể sở hữu thứ vũ khí gần như là tối thượng, có thể bắn hạ được bất cứ mục tiêu nào trong vòng 200 km chỉ trong vòng vài giây, điều mà pháo truyền thống và tên lửa chưa chắc làm được. Một nhà nghiên cứu giấu tên cho biết, hiện tại 80% dân số thế giới phân bố dọc theo bờ biển và 200 km tính từ nó. Do đó, việc áp dụng các loại súng pháo điện từ để phòng thủ bờ biển sẽ là mục tiêu chiến lược nhằm bảo vệ người dân và các tuyến đường kinh tế. Ngoài ra, trong chiến tranh, thì việc pháo kích bờ biển đối phương từ khoảng cách 200 km sẽ đảm bảo an toàn cho các tàu chiến, tránh bị các hải pháo ven bờ đáp trả. Ngày 5 tháng 12, truyền thông của nước Nga và Ấn Độ cho biết các vấn đề hợp tác song phương và quốc phòng sẽ là chủ đề trọng tâm trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi và Tổng thống Nga Vladimir Putin vào thứ Hai ngày 6 tháng 12 năm 2021. Cụ thể, hai nước sẽ thảo luận về các vấn đề năng lượng, hợp tác không gian, hợp tác khai thác tài nguyên Bắc Cực và vùng viễn Đông Nga. Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng hai nước cũng sẽ có buổi họp nhằm đẩy mạnh quan hệ hợp tác chiến lược quốc phòng. Đây cũng là lần đầu tiên Bộ Quốc phòng hai nước có cuộc tiếp xúc. Trước đây, New Delhi chỉ đối thoại với các nước gồm Bộ Tứ Kim Cương, gọi tắt là QUAD, gồm Mỹ, Nhật Bản và Australia. Cố vấn chính sách đối ngoại của Điện Kremlin, Yuri Usakov cho biết, chúng tôi rất coi trọng việc phát triển quan hệ với Ấn Độ trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là cuộc họp lần này có sự tháp tùng của ngài Igor Sechin, Chủ tịch Tập đoàn Năng lượng Rosneft.
nhằm ký kết các thỏa thuận năng lượng quan trọng với Ấn Độ. Các nhà phân tích cho rằng hội nghị thượng đỉnh lần này cũng sẽ dập tắt những đồn đoán về quan hệ Nga-Ấn đang xấu đi, trong bối cảnh một bên là Washington và New Delhi đang tạo thế liên thủ nhằm chống lại liên minh hai nhà Bắc Kinh-Moscow. Ông Alexei Kuryanov, thuộc Viện Kinh tế Thế giới và Quan hệ Quốc tế của Moscow cho biết, việc tổ chức một cuộc gặp trực tiếp là cách mà Moscow nhấn mạnh tầm quan trọng của New Delhi với tư cách là một đối tác chiến lược quan trọng cả về chính trị, kinh tế và quốc phòng. Đây là thời cơ để Nga thực hiện chính sách Nam tiến nhằm thoát khỏi những áp lực từ phía Mỹ và phương Tây. Ông Nandan Unirignan, thành viên danh dự tại Quỹ Nghiên cứu Người quan sát, một tổ chức tư vấn cho New Delhi cho biết, Tổng thống Putin sẽ nỗ lực kiềm chế Ấn Độ không bị ngã theo Mỹ hay Trung Quốc, vì Nga biết rằng một Ấn Độ trung lập sẽ đảm bảo cho sự tồn vong của Nga. Từ lâu, Nga đã luôn xem Ấn Độ là vùng đệm giữa Mỹ và Trung Quốc, vì thế việc New Delhi chọn phe nào cũng sẽ đe dọa tận gốc rễ của Moscow. Dmitry Trenin, giám đốc trung tâm Carnegie ở Moscow cho biết, Ấn Độ đã trở thành một phần không thể thiếu trong sách lược an ninh quốc gia của Nga, một tập tài liệu dài hơn 200 trang được cho là long trung đối sách của Nga trong thời hiện đại. Thời gian gần đây, mặc dù Ấn Độ đã đa dạng hóa nguồn cung vũ khí, nhưng tỷ trọng vũ khí của Nga vẫn chiếm hơn 49% tổng số. Cụ thể, New Delhi đã đặt Moscow đóng mới khinh hạm mang tên lửa dẫn đường, đề án 113.5, mua sắm hơn 700.000 khẩu súng trường tiến công AK-203, một lô tiêm kích Su-30 Mk1 và MiG-39 và hơn 400 xe tăng T-90. Chưa hết thì hai nước còn đang trong quá trình đàm phán nhiều hạng mục vũ khí chưa được tiết lộ. Chuyến thăm của ông Putin cũng diễn ra đúng vào lúc Nga đang chuyển giao 5 hệ thống tên lửa phòng không Su-400 Triumph cho Ấn Độ trong một thỏa thuận trị giá 5,5 tỷ đô la. Điều sẽ khiến cho New Delhi hứng chịu lửa thịnh nộ từ Hoa Kỳ và hậu quả là Ấn Độ sẽ bị Mỹ trừng phạt theo đạo luật chống lại kẻ thù của nước Mỹ thông qua trừng phạt CAATSA. Tuy nhiên, New Delhi đã khẳng định mình hoàn toàn có quyền tự chủ trong việc mua sắm khí tài quốc phòng và sẽ có quyền tự do lựa chọn nhà thầu theo năng lực và theo yêu cầu an ninh. Hôm 5 tháng 12, Bộ Quốc phòng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết việc mua sắm phi đội tiêm kích Rafale do Pháp sản xuất sẽ là sự bổ sung đáng kể và kịp thời cho các phi đội nước này. Thực vậy thì thời gian gần đây, mối quan hệ giữa UAE và Mỹ bắt đầu có dấu hiệu rạn nứt do Washington nghi ngờ Abu Dhabi có mối quan hệ mập mờ với Trung Quốc, và do đó kế hoạch chuyển giao 50 chiếc F-35 đã bị trì hoãn giao hàng. Hôm thứ Sáu vừa qua, đại gia vùng vịnh này đã mạnh tay xuống tiền mua hẳn 80 tiêm kích Rafale do hãng Dassault Aviation chế tạo và 12 chiếc trực thăng quân sự Karasan do hãng Airbus Helicopter theo một hợp đồng vũ khí trị giá 17 tỷ euro, tương đương 19,2 tỷ đô la. Trong một tuyên bố trên hãng thông tấn nhà nước WAM, Thiếu tướng Ibrahim Nasser Al-Alawi, tư lệnh lực lượng phòng không và không quân UAE, cho biết phi đội máy bay Rafale này sẽ thay thế phi đội Mirage-2000 cũng do Pháp chế tạo. Ngoài ra, ông còn cho biết 80 chiếc máy bay này không nhằm mục đích thay thế những chiếc F-35 do Mỹ chế tạo, mà nó chỉ đơn thuần là một sự bổ sung cho không lực UAE. Tháng trước, Washington đã đánh tiếng với UAE rằng thương vụ F-35 sẽ được tái khởi động lại. Nhưng UAE cần phải hiểu rõ cái giá phải trả khi thân mật với Bắc Kinh và chưa quá muộn để thay đổi cách hành động của mình. Thật vậy, thời gian gần đây, Bắc Kinh đã ngày càng tăng cường quan hệ hợp tác với Abu Dhabi trong lĩnh vực viễn thông và dầu khí, điều mà Washington cảm thấy không hài lòng chút nào. Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Donald Trump đã thông qua thương vụ F-35 này như một phần thưởng sau khi UAE thiết lập quan hệ ngoại giao với Israel. Và chính quyền của Tổng thống Joe Biden sẽ kế thừa di sản của ông Trump và sẽ bắt đầu quá trình giao hàng trong thời gian tới. Liên quan đến tình hình ở Afghanistan, Mỹ và các nhóm nước phương Tây gồm cả Đức, Pháp và Anh đã bày tỏ lo ngại về hàng loạt vụ mất tích liên quan đến các cựu thành viên lực lượng an ninh Afghanistan sau khi Taliban lên nắm quyền ở Afghanistan vào tháng 8. Trong một báo cáo vào ngày 30 tháng 11, Tổ chức Theo dõi Nhân quyền cho biết, lực lượng Taliban ở Afghanistan đã hành quyết hoặc cưỡng bức hơn 100 cựu cảnh sát và tình báo viên kể từ khi tiếp quản đất nước vào ngày 15 tháng 8, bất chấp lệnh ân xá đã được tuyên bố. Vào cuối tuần qua, 21 quốc gia cùng Liên minh châu Âu đã đưa ra một tuyên bố chung quan ngại về tình hình trên và khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi mọi hành động của Taliban. Bộ Ngoại giao Đức tuyên bố, chúng tôi đã lên án các hành vi vi phạm nhân quyền nghiêm trọng, đi ngược lại với lệnh ân xá mà Taliban đã công bố. Các trường hợp mất tích đã ghi nhận phải được điều tra kịp thời và minh bạch. Những kẻ chủ mưu phải chịu trách nhiệm. Quá trình điều tra buộc tội phải diễn ra công khai minh bạch như một biện pháp ngăn chặn những vụ mất tích tiếp theo. Người phát ngôn Bộ Nội vụ Afghanistan, Sajed Khotti đã bác bỏ cáo buộc giết người trả đũa. Nếu có bất kỳ bằng chứng nào, hãy chia sẻ với chúng tôi. Có một số trường hợp các cựu thành viên chính phủ bị trừ khử do thâm thù riêng tư, chứ không phải do chính sách trả thù của chính quyền Taliban.
Chúng tôi đã bắt giữ những kẻ phạm tội, đây rõ ràng là vu khống. Phía Taliban đã bác bỏ báo cáo của Tổ chức Theo dõi Nhân quyền và khẳng định sẽ bắt giữ bất kỳ ai có thể bị cho là đã thực hiện các cuộc trả thù bạo lực đối với các thành viên của quân đội cũ. Đối mặt với cuộc khủng hoảng kinh tế sâu sắc sau khi các nước phương Tây đột ngột rút khỏi Afghanistan, Taliban đang ra sức kêu gọi sự hỗ trợ nhằm ngăn chặn thảm họa nhân đạo với hơn một nửa dân số phải đối mặt với nạn đói trong mùa đông. Cập nhật tình hình căng thẳng ở Biển Đen, hôm 5 tháng 12, trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Russia 1, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết nước láng giềng Ukraine không có ý định tự giác tuân thủ Hiệp định Minsk mà cần phải có sự thúc ép. Nếu Ukraine cố tình phớt lờ mọi thỏa thuận, bỏ qua lòng tự trọng để chối bỏ những gì cam kết, thì các nước khác cần phải thúc ép, thậm chí thúc ép để Kiev đi đúng hướng. Định dạng Normandy được tạo ra với mục đích này, nhưng đến nay Đức và Pháp vẫn chưa thực hiện nghĩa vụ của họ. Nga đã nỗ lực nhắc nhở các nước này, ông Lavrov nói. Được biết, Hiệp ước Minsk được ký kết bởi các thành viên của nhóm liên lạc gồm Đức, Pháp, Nga, Ukraine vào ngày 12 tháng 2 năm 2015. Đây là nền tảng để giải quyết xung đột trong khu vực. Văn kiện này yêu cầu các bên ngừng bắn và thu hồi thiết bị quân sự, mở đường cho một cuộc cải cách hiến pháp sâu sắc ở Ukraine, với kết quả là phân cấp quyền lực và có xem xét đến tình trạng đặc biệt ở các khu vực Donetsk và Lugansk, cũng như việc tổ chức các cuộc bầu cử ở các khu vực này. Theo TASS, khuôn khổ ngày nay trái với trật tự được thiết lập bởi Hiệp định Minsk, do Ukraine từ chối thực hiện các quan điểm chính trị cho đến khi các vấn đề an ninh được giải quyết. Phía Nga đã nhiều lần khẳng định nước này không phải là một bên trong cuộc xung đột nội bộ Ukraine ở khu Donbass và luôn ủng hộ việc thực hiện Hiệp định Minsk mà Moscow ký với tư cách trung gian trong quá trình giải quyết hòa bình. Đồng thời khẳng định, Moscow luôn bày tỏ sự tuân thủ Hiệp định Minsk 2015 mà nước này coi là cách duy nhất để giải quyết xung đột nội bộ ở Ukraine. Trong khi đó, Ukraine cũng đang có mối quan hệ cơm không lành canh không ngọt với đồng minh Belarus của Nga. Hôm 5 tháng 12, Bộ Quốc phòng Belarus cho biết đã triệu tập tùy viên quân sự Ukraine để trao công hàm phản đối việc máy bay Ukraine nhiều lần xâm phạm không phận của nước này. Belarus cho biết hôm 4 tháng 12, một máy bay quân sự của Ukraine đã xâm phạm 1 km vùng trời của Belarus khi đang diễn tập. Tuy nhiên, người phát ngôn của cơ quan biên phòng Ukraine, Andrei Demchenko, đã bác bỏ cáo buộc rằng có thể Minsk đã nhầm lẫn và lan truyền những lời buộc tội vô căn cứ để thao túng. Kể từ năm ngoái, quan hệ giữa chính quyền Minsk và Kiev đã xấu đi đáng kể khi Nga công khai chống lưng cho Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko trong cuộc bầu cử. Sau đó, ông Lukashenko trả lễ, mạnh mẽ ủng hộ việc Moscow chống lại Kiev. Vào ngày 7 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ tổ chức một cuộc hội đàm trực tuyến để thảo luận về những căng thẳng trong khu vực. Thời gian qua, Kiev và các đồng minh NATO đã cáo buộc Moscow điều hàng chục nghìn binh sĩ đến gần biên giới Ukraine và chuẩn bị cho một cuộc tấn công vào nước láng giềng. Nga đã phủ nhận các cáo buộc. Hôm 5 tháng 12, thủ đô Rome, nước Ý chuẩn bị ban hành các quy định phòng chống dịch chặt chẽ hơn đối với những người chưa được tiêm chủng. Họ sẽ bị hạn chế tiếp cận một số dịch vụ như không được vào rạp chiếu phim, nhà hàng và tham dự các sự kiện thể thao. Dự kiến quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 6 tháng 12. Bất chấp dịch bệnh, các con phố mua sắm ở Rome vẫn đông đúc náo nhiệt khi lễ Giáng sinh sắp đến gần. Rome thắt chặt các quy định hạn chế COVID-19 đối với việc sử dụng khẩu trang ở các khu vực đông người, ngoài trời. Cảnh sát tuần tra để đảm bảo người dân và khách du lịch tuân thủ biện pháp này. Nhân viên y tế Anna Maria Di Capua nói với Reuters, từ những gì đã trải qua, tôi hiểu những nhân viên y tế đã chịu áp lực lớn như thế nào và bệnh nhân đau khổ ra sao, nên bất kỳ biện pháp nào được đưa ra lúc này cũng đều cần thiết. Hiện Ý đã mở rộng chương trình tiêm chủng bắt buộc đối với các nhân viên y tế, nhân viên trong ngành giáo dục, cảnh sát và quân đội, bắt đầu từ ngày 15 tháng 12. Những người trên 40 tuổi đang được tiêm liều vaccine thứ 3 và mũi tăng cường này cũng sẽ sớm được cung cấp cho tất cả người dân trên 18 tuổi. Theo Bộ Y tế Ý, vào ngày 4 tháng 12, nước này đã ghi nhận 75 trường hợp tử vong do liên quan đến coronavirus. Số ca nhiễm mới hàng ngày đã giảm xuống còn 16.632 người. Trước viễn cảnh bị xóa sổ hoàn toàn trong tương lai không xa với mực nước biển dâng cao, thành phố tình yêu Venice mới đây đã đẩy nhanh tiến độ hoàn thành dự án rào cản lũ chạy bằng mô đun cơ điện MOSE nhằm kiểm soát mực nước biển, ngăn triều và chống lũ. Giovanni Siccon, một tình nguyện viên của Tổ chức Bảo vệ Môi trường Venice, cho biết với đặc thù là một thành phố nổi, Venice sẽ hoàn toàn bị nhấn chìm nếu mực nước biển dâng cao và các công trình kiến trúc vĩ đại của nhân loại sẽ mãi mãi chìm dưới nước. Với tình hình hiện nay, mực nước biển sẽ dâng ít nhất là 50 cm vào trước năm 2100, và điều đó có nghĩa là quảng trường Piazza San Marco, biểu tượng của Venice, sẽ bị ngập ít nhất là 2 lần mỗi ngày.
Dự án MOSE là một hệ thống chắn lũ được tạo thành bởi các cửa cống. Nó có thể bảo vệ các khu vực đô thị của Venice và đầm phá Venice khỏi lũ lụt khi thủy triều lên tới 3 mét và mực nước biển dâng lên 60 cm. Cho đến nay thì 95% dự án đã hoàn thành. Nó đã được đưa vào hoạt động vào tháng 10 năm 2020. Từ đó đến ngày 19 tháng 11, dự án MOSE đã bảo vệ thành phố khỏi bị ngập lụt trên diện rộng ít nhất là 25 lần. Mặc dù ở một mức độ nào đó, nó đã đóng một vai trò quan trọng trong việc tránh lũ lụt cho thành phố, nhưng những nơi trũng thấp như Piazza San Marco vẫn có thể bị ngập. Tuy vậy, các tín đồ du lịch cũng không nên quá lo lắng khi chính quyền thành phố đã có kế hoạch bảo vệ nơi này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FPNC.